Triệu Lệ Dĩnh được hỏi, Phùng Thiệu Phong có phải là một người cha tốt không? Câu trả lời của cô khiến Phùng Thiệu Phong sững sờ. Trong làng giải trí Hoa ngữ, cái tên Triệu Lệ Dĩnh chưa bao giờ hết nóng. Cô không chỉ được yêu mến nhờ sự nghiệp rực rỡ, những vai diễn đi vào lòng người, mà còn nhờ tính cách thẳng thắn, chân thành. Người ta yêu quý cô không chỉ vì cô là một nữ thần màn ảnh, mà còn bởi vì cô mang đến hình ảnh một người phụ nữ độc lập, mạnh mẽ nhưng cũng đầy nhân hậu và ấm áp. Phùng Thiệu Phong, chồng cũ của cô, cũng là cái tên quen thuộc với khán giả. Anh là một nam tài tử từng có sự nghiệp nổi bật, gia thế hiển hách, được gọi là công tử hào hoa của làng giải trí. Khi cả hai công bố kết hôn, đó là một tin tức chấn động, khiến truyền thông dậy sóng. Khi họ ly hôn, sự nuối tiếc của công chúng cũng không kém phần rầm rộ. Và giữa tất cả những biến động ấy, con trai chính là sợi dây duy nhất nối kết hai người. Một lần, trong buổi phỏng vấn đặc biệt, một nhà báo đã bất ngờ đặt câu hỏi, theo cô, Phùng Thiệu Phong có phải là một người cha tốt không? Câu hỏi tưởng chừng đơn giản, nhưng lại chứa đựng sức nặng khôn lường. Bởi vì, trong mắt công chúng, hai người đã không còn là vợ chồng. Họ đã đường ai nấy đi. Vậy liệu Triệu Lệ Dĩnh có còn dành cho chồng cũ sự tôn trọng, sự công nhận? Hay cô sẽ né tránh, giữ im lặng? Không gian như lắng xuống, khán giả nín thở chờ câu trả lời. Triệu Lệ Dĩnh nhìn vào máy quay, đôi mắt sáng nhưng ánh lên sự trầm tĩnh. Cô khẽ mỉm cười, sau đó chậm rãi nói, nếu hỏi tôi, Phùng Thiệu Phong có phải là một người cha tốt hay không, tôi sẽ trả lời, anh ấy chính là một người cha mà bất kỳ đứa trẻ nào cũng mong muốn có được. Câu nói ấy vừa vang lên, cả khán phòng như bùng nổ. Phóng viên ngỡ ngàng, khán giả xúc động, còn Phùng Thiệu Phong, người ngồi ở một góc xa xa, lặng lẽ dõi theo, bỗng chốc sững sờ. Anh không ngờ rằng, giữa bao sóng gió, giữa bao lời đồn đoán và tranh cãi, Triệu Lệ Dĩnh vẫn dành cho anh một sự thừa nhận thiêng liêng đến thế. Triệu Lệ Dĩnh vốn nổi tiếng là người không dễ dàng buông lời khen ngợi. Cô thẳng thắn, chân thành và luôn nói những gì mình cảm thấy thật sự đúng. Chính vì thế, lời khẳng định của cô càng khiến mọi người xúc động hơn. Cô kể, dù chúng tôi không còn là vợ chồng, nhưng với con trai, anh ấy luôn là một người cha trọn vẹn. Anh ấy có thể không phải là người đàn ông hoàn hảo trong mắt tôi, nhưng trong mắt con trai, anh ấy là người hùng, và điều đó khiến tôi tin rằng anh ấy là một người cha tốt. Lời chia sẻ này khiến công chúng càng thêm khâm phục sự trưởng thành và vị tha của Triệu Lệ Dĩnh. Cô không vì mâu thuẫn cá nhân mà phủ nhận vai trò làm cha của Phùng Thiệu Phong. Ngược lại, cô khẳng định một cách dứt khoát rằng anh chính là người quan trọng trong tuổi thơ của con. Phùng Thiệu Phong khi nghe những lời này, trái tim anh như bị chạm đến tận cùng. Anh vốn đã mang trong lòng nhiều mặc cảm. Sau ly hôn, anh từng lo lắng rằng mình đã đánh mất hình ảnh trong mắt vợ cũ, thậm chí con trai sau này có thể xa cách với anh. Nhưng giờ đây, câu trả lời của Triệu Lệ Dĩnh giống như một sự an ủi, một sự minh chứng rằng những nỗ lực âm thầm của anh trong vai trò làm cha, cuối cùng đã được nhìn nhận. Anh nhớ lại những buổi tối muộn, khi con trai sốt cao, anh bế con chạy đến bệnh viện. Anh nhớ những buổi chiều rảnh rỗi, anh đưa con ra công viên, tập cho bé đạp xe, chơi bóng. Tất cả những khoảnh khắc ấy, anh không mong được báo đáp, chỉ cần con trai vui cười. Nhưng giờ đây, anh biết rằng, người từng gần gũi nhất với anh Triệu Lệ Dĩnh cũng nhìn thấy. Và cô đã không ngần ngại công khai thừa nhận. Khán giả nghe xong câu trả lời ấy, nhiều người đã bật khóc. Một số bình luận trên mạng xã hội viết, hóa ra sau tất cả, họ vẫn còn trân trọng nhau đến thế. Triệu Lệ Dĩnh quá công bằng và bao dung. Cô không vì hiềm khích cá nhân mà phủ nhận công lao làm cha của anh ấy. Phùng Thiệu Phong thật may mắn, dù không còn là chồng, anh vẫn là người cha tuyệt vời trong mắt con và được vợ cũ thừa nhận. Câu trả lời ấy đã trở thành tiêu đề nóng, được chia sẻ khắp nơi. Nó không chỉ là lời khen ngợi một cá nhân, mà còn là thông điệp về tình yêu thương gia đình, về trách nhiệm làm cha mẹ sau ly hôn. Trong xã hội hiện đại, không ít cặp đôi chọn chia tay, nhưng điều quan trọng không phải là họ đã từng yêu nhau thế nào, mà là họ sẽ cùng nhau chăm sóc con cái ra sao sau khi tan vỡ. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, bằng chính sự lựa chọn ứng xử văn minh của mình, đã cho thấy một bài học quý giá. Dù tình cảm vợ chồng có thể không còn, nhưng tình cha mẹ thì không bao giờ mất đi. Và một người cha tốt, đôi khi không cần phải hoàn hảo, chỉ cần luôn ở bên con, trao cho con tình yêu thương trọn vẹn. Người ta kể rằng, sau buổi phỏng vấn, Phùng Thiệu Phong đã lặng lẽ tìm gặp Triệu Lệ Dĩnh. Anh nhìn cô rất lâu, rồi nói một câu ngắn gọn nhưng chân thành, cảm ơn em. Chỉ hai chữ ấy, nhưng chứa đựng biết bao tình cảm. Đó không chỉ là lời cảm ơn vì cô đã thừa nhận anh, mà còn là lời cảm ơn vì cô đã cho anh được tiếp tục làm cha một cách trọn vẹn, không bị ràng buộc bởi những định kiến hay lời đồn thổi. Triệu Lệ Dĩnh chỉ khẽ gật đầu, đôi môi cong lên một nụ cười dịu dàng. Trong ánh mắt hai người, vẫn còn đó những mảnh ghép của tình yêu cũ, vẫn còn đó sự trân trọng dành cho nhau dù con đường phía trước có thể không còn song song. Còn đối với con trai nhỏ,
em vẫn hồn nhiên chạy đến ôm chầm lấy cha, díu dít kể những câu chuyện ngây ngô, rồi lại quay sang mẹ cười tươi rạng rỡ. Bé chẳng biết gì về sóng gió của người lớn, cũng không quan tâm đến chuyện cha mẹ đã từng chia tay. Bé chỉ biết rằng cha luôn yêu thương bé, mẹ luôn dịu dàng bên bé. Và với bé, thế giới này như vậy là đủ. Câu trả lời của Triệu Lệ Dĩnh trong buổi phỏng vấn ấy đã làm rung động hàng triệu trái tim. Nó khiến người ta tin rằng tình yêu có thể thay đổi, hôn nhân có thể tan vỡ, nhưng tình cha tình mẹ thì không bao giờ phai nhạt. Phùng Thiệu Phong sững sờ không chỉ vì sự bất ngờ, mà còn vì anh nhận ra giữa anh và Triệu Lệ Dĩnh vẫn còn tồn tại một sự tin tưởng, một sự trân trọng đặc biệt, đó chính là sợi dây mang tên gia đình. Và có lẽ chính điều đó mới là minh chứng ngọt ngào nhất. Dù đi qua bao nhiêu biến cố, họ vẫn là những người cha, người mẹ tuyệt vời, cùng dành cho con trai một tuổi thơ trọn vẹn tình yêu. Triệu Lệ Dĩnh sau khi nói câu trả lời khiến nhiều người bất ngờ, không khí trong buổi trò chuyện càng trở nên lắng đọng. Người dẫn chương trình, cũng như toàn bộ khán giả đều cảm nhận được sự chân thành trong lời nói của cô. Đó không chỉ là một câu trả lời mang tính chất xã giao, mà ẩn sâu trong đó còn là sự thừa nhận về vai trò quan trọng của Phùng Thiệu Phong trong hành trình làm cha. Phùng Thiệu Phong ngồi ở một góc khuất phía sau hậu trường, lặng lẽ theo dõi. Ngay khoảnh khắc nghe thấy 3 chữ, người cha tốt, trái tim anh như bị lay động. Anh không ngờ rằng, sau những sóng gió, sau những lần trách móc, sau khoảng cách tưởng chừng không thể hàn gắn, Triệu Lệ Dĩnh lại có thể dành cho anh một sự công nhận như thế. Đôi mắt anh ngân ngấn nước, và có lẽ chính anh cũng không kìm nén được cảm xúc của mình. Khán giả khi theo dõi chương trình ấy đã bùng nổ trên các diễn đàn, mạng xã hội. Có người bình luận đây có lẽ là lời khen ngợi thật lòng nhất của Triệu Lệ Dĩnh dành cho Phùng Thiệu Phong kể từ sau khi họ ly hôn. Cô ấy không còn trách móc nữa, mà đã học cách nhìn nhận Phùng Thiệu Phong trong vai trò một người cha. Điều này chứng tỏ tình cảm giữa họ vẫn còn đó, chỉ là chuyển thành một mối liên hệ khác. Điều khiến mọi người xúc động hơn cả chính là hình ảnh về cậu con trai nhỏ. Từ những gì truyền thông từng tiết lộ, dù không sống chung, nhưng Phùng Thiệu Phong luôn cố gắng dành nhiều thời gian cho con. Anh đưa con đi học, chơi cùng con ở công viên, thậm chí nhiều lần bị bắt gặp lén đứng ngoài cổng trường chỉ để nhìn con một cái rồi lại lặng lẽ rời đi. Những điều nhỏ bé ấy, có lẽ Triệu Lệ Dĩnh đều biết, và cô đã cảm nhận được tấm lòng người cha trong anh. Khoảnh khắc đó cũng cho thấy sự trưởng thành trong cách suy nghĩ của Triệu Lệ Dĩnh. Cô không còn là cô gái chỉ biết dồn hết trách nhiệm lên người đàn ông, mà đã nhìn nhận mọi chuyện một cách công bằng hơn. Cô biết, Phùng Thiệu Phong tuy có những khuyết điểm trong hôn nhân, nhưng trong vai trò làm cha, anh vẫn xứng đáng được ghi nhận. Phùng Thiệu Phong sau này khi được hỏi về câu nói của Triệu Lệ Dĩnh, anh chỉ khẽ cười. Tôi không biết phải nói gì ngoài 2 chữ cảm ơn. Cảm ơn vì cô ấy đã công nhận, và cảm ơn vì cô ấy đã để con trai chúng tôi lớn lên trong một bầu không khí không còn đầy ắp oán trách. Có lẽ chính điều này đã khiến mối quan hệ của cả hai dần trở nên nhẹ nhàng hơn. Họ không còn là vợ chồng, nhưng lại trở thành những người bạn đồng hành trong hành trình nuôi, dạy con. Người ngoài nhìn vào có thể thấy đó là một sự tiếc nuối, nhưng với họ, đây chính là cách để con trai có thể cảm nhận được tình yêu từ cả cha lẫn mẹ. Khán giả lại một lần nữa bị cuốn theo câu chuyện này, bởi vì tình yêu giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, dù đã trải qua bao sóng gió, dường như vẫn còn hiện hữu đâu đó, chỉ là được biểu hiện qua một cách khác, qua con trai, qua sự thấu hiểu, và qua những lời công nhận đầy xúc động ấy.